Dạ vâng, xin chào ông và trước hết xin cảm ơn ông đã cho phép phỏng vấn cho buổi phỏng vấn hôm nay là ngày mùng 1 tháng 12 năm 2013 tại thành phố Amarillo. Xin ông cho biết tên, năm sinh cũng như là quê quán ở đâu ạ? Tôi tên Lê Thanh Sơn, sinh ngày 1 tháng 8 1938, quê quán ở tại miền Tây, tại Sóc Trăng. Thưa ông, tỉnh Sóc Trăng của mình năm 38 khi mà ông bắt đầu lớn lên ấy, thì có cái điều gì mà ông còn nhớ hay kỷ niệm vui hay buồn ông muốn chia sẻ không? Cái thời gian đó thì còn trẻ, có một cái chuyện mà nó cũng như thể nó cứ dướng dấp với chế độ cộng sản đó. Thì đó là cái xóm tôi đó, có ông đó là người Pháp Lai, mà ông hoạt động cho Việt Minh đó, hồi xưa cứ Việt Minh chứ chưa có là Việt Cộng. Thì ông mới tổ chức cái đám trẻ tụi tôi nó chiều chiều á, mới lại là tập ca tập hát rồi đó. Lúc đó thì ông mới, lúc đó tôi đang học superior, thì ông mới rủ đi vô rừng. Tôi nói trời, ông ngoài này sướng chết này, vô rừng làm cái gì. Mà có một số nó đi theo ổng. Rồi sau mà khi mà cái cuộc diện mà nó trở lại là chính tôi cũng có gặp mấy thằng bạn đó, thì nó có nói với tôi vậy, nó nói tại sao mày không đi theo chân lý cách mạng, bây giờ mày là kể như thuộc là tù của tụi tao rồi. Cái tôi mới nói với thằng bạn tôi nói chưa chắc mày tù tao, tao tù mày. Thì có cái đó là cái kỷ niệm mà cái thời Việt Minh đó. Thưa ông, mà ông nói là khi mà họ nói như vậy là sau khi mà mình 30 tháng 4 mình mất nước rồi ấy, thì ông ở trong tù còn nói là họ làm cai tù hay là sao ạ? Ở trong tù thì cái đám vệ binh á nó kêu tù, nhưng mà cái đám mà nó kêu bằng cái ban giám thị á, thì nó nói là cải tạo viên, nhưng mà tụi này nó cải tạo viên với tù có mấy thứ. Ồ, dạ vâng, hiểu rồi. Vâng, thưa ông thì cái ông có điều cũng tò mò muốn hỏi về cái ông Pháp Lai đấy, rồi chuyện gì xảy ra trong Pháp Lai ạ? Sau khi đó là lúc đó mà cái cục diện nó lấy là ổng vô rừng luôn. Ổng người Pháp Lan kêu là Mission Đức. Rồi sau này ông có ra sau 30 tháng 4 75 ông có gặp lại ông không? Dạ, 30 tháng 5 không gặp lại mà gặp thằng bạn đi theo ổng đó. Dạ. Và cái người bạn đó họ có nói chuyện gì xảy ra cho ông chết trong thời gian chiến tranh hay sao? Thì vô đó thì nó nói là đúng là mày nói đúng, mà vô đó thì nó cực khổ, mũi mồng kia ở trong rừng đó. Nhưng mà nó hãnh diện về cái hành động của nó. Dạ vâng. Thưa ông, rồi ông sang Mỹ này vào năm nào và trong hoàn cảnh gì? Dạ, tôi đi vào Mỹ năm 2002 là tôi đi cái viện HO. Thưa ông, HO là làm sao ạ? HO là đi viện nhân đạo. Dạ, là nhân đạo. Ông cái hoàn cảnh của ông Việt Nam sau mà ngày 30 tháng 4 năm 75 đó thì chuyện gì xảy ra cho ông? 30 tháng 4 75 thì lúc đó tôi xử lý thường vụ trưởng chi an ninh quân đội. Lúc đó là được cái lệnh của ông đại tá tỉnh trưởng Đại tá Phúc. Thì ông nói cái cuộc chuyện bây giờ là mình cái Long Khánh mình phải rút. Thì lúc đó tôi họp với ông thì có ông trưởng chi, ông làm trưởng, rồi mà lúc đó là ông nói ông nhát quá đi. Lúc mà Việt Cộng nó quá phó cái tùm lum, ông bắt ông bỏ ông trốn, thì tôi xử lý đó. Thì ông Đại tá Phúc ông mới họp tất cả các trưởng đầu ngành, thì Tiệu cũng nói là tối nay tụi mình sẽ di tản. Rồi tối di tản thì tôi về, tôi dưới tay tôi có 6 nhân viên, 6 hạ sĩ quan với một tiểu đội nghĩa quân. Thì tôi nói cái tiểu đội nghĩa quân, tôi nói tụi bay về nhà, tụi bay đi. Thì tôi mới rút về đó, tôi về cục an ninh, tôi nằm đó chờ đợi. Thì sáng đó thì ông cục trưởng cũng đi rồi, còn ông đại tá Sáng là ông là trưởng khối hành chánh. Thì ông tập hợp cái đám di tản tôi là ông nói giờ anh em ở nhà vô hội trường mở ra vô nghe. Là tôi đến họp với tổng thống, thì lúc đó khoảng 10 giờ mấy rồi. Thì
Dương Văn Minh tuyên bố đầu hàng Vương Giải Phóng điều kiện, thì tôi mới không dám ở trong đó. Thì tôi đi ra nhà bà con tôi ở ngoài đường Cao Thắng đó. Rồi tôi về nhà thằng bạn tôi ở bên Gia Định, thì ra trình diễn thì nó nói mấy ông địa phương không ăn mặc cái đồ cà ba đen dẫn cái khăn rằn đây đó, thì ông nói anh ở bắt tôi Long Khánh, tôi khai Long Khánh thì về Long Khánh trình diễn. Tôi nói không về, thì ông nói là chắc ở trên có nợ máu hết. Tôi nói không phải, tôi không có về, là bây giờ tụi bà con ở đây. Thì ông không chịu cho tôi làm lý lịch. Thì ông hỏi tôi làm gì, tôi nói tôi là an ninh quân đội, ông cho làm lý lịch. Rồi cho tới tháng 8 á, ông mới kêu vô. Ông mới vô đây là tôi kể trường hợp tôi bị đi tù á. Ông mới kêu vô thì ông khai, ông bắt ông cho làm khai làm lý lịch. Làm khai làm lý lịch rồi cái ông kêu về. Sáng hôm sau lên là đóng cái tiền, họ đóng 10 ngày tiền ăn. Hết bao nhiêu tiền lúc đó? Là lúc đó là mấy ngàn đó, 7-8 ngàn gì tiền đó mà. Bởi vì sao á, tôi về tôi thực tôi nói với mấy bạn đó, là tao mà ngon hơn tụi bay, tao đóng tiền đi tù. cái vô bữa đó thì ông nói cái diện của anh á, cái diện bị nặng thì phải trình diện trên bên cái trường Đông Bosco á, ở bên Gò Vấp á, chứ không cho anh trình diện địa phương. Thì qua đó thành phần an ninh tình báo tụi tôi không rồi. Rồi vô đó trình diện cái đó giữ luôn thì tối nó mới đưa đi về Biên Hòa là nó nhốt trong hồi xưa cái trại giam tù binh của mình, cái giọng đó đâu chừng tháng 2 tháng vậy đó. Thì tối đó nó là chuyển trại, nó chở đi xuống chỗ Tân Cảng đó. Thì đi cái HQ4 của mình bỏ lại, lên nó nổ rồi xịt vài mà nó chạy không được. Thì một tiếng một hộp sau thì nó tới nơi rồi đi lên. Thì lên thì tụi tôi đều biết hết rồi, cái dân mình đó mình biết hết. Thì nó ủa sao mà trở lại, thì cũng trở lại chỗ đồ cũ. Rồi đâu chừng 1 tháng sau nó sửa nó xong thì xuống, thì cái này nó đi thiệt, nó đi ra Côn Đảo, Côn Sơn á, thì nó chỗ đó chật rồi, cái nó hoành lại nó đi về Phú Quốc, thì nó nhốt tụi tôi đó. Và trong cái thời gian đó thì ở Phú Quốc thì trong Nam mình nó còn tương đối nó đỡ, ăn uống thì cũng có, ngày thì cũng được 1-2 trứng con. Mà nó bắt đi gỡ mấy cái mình bẫy rồi đó. Thì tôi nói tôi tình mà tôi là hết, tôi cái miệng mồm tôi cũng ấy lắm. Cái tôi nói xin lỗi cán bộ, chế độ của tôi đó, là cái mình bẫy này có một cái đơn vị riêng, chứ không phải thằng lính nào cũng biết gài mà thằng lính nào biết mở. Thì nó nói tôi bẫy gài tôi bẫy mở. Cái có ông đại quý Lượng Vương, ông xin lỗi, ông chửi địt mẹ chúng mày, ông vô ông gỡ cái mình ông tính rụt lại, nhưng mà gỡ lên cái nó nổ rồi, ông banh thay hết. Rồi cái ở đó được đâu cũng tới tháng 6 ở tháng 11 chứ, mùng 2 thì nó kêu nó thả. Bây giờ cho các anh về đất liền để thả, nhưng mà nó lên đó thì đi xuống con tàu đi lên mấy ngày. Thì mà mỗi một ngày thì nó cho 3 cái lương khô của Trung Quốc, cho 3 lương khô Trung Quốc ăn, uống nước không nằm đó, cái gì vệ sinh cũng tại chỗ luôn. Rồi sau cái hộp thuốc nó la ở dưới này, tụi tôi la cái nó mỗi bữa đem một thùng. Nhưng mà đi cái tàu sông Hương, cô biết tàu sông Hương gì, cái tàu buôn á, chịu đâu có nổi. Rồi nó thòng cái dây xuống thì bữa đó trong đó ngồi thì tôi cũng ưa đấu láo á. Mà cái này mà tao mà lên được tao biết đi đâu. Cái bắt đầu mở nắp thùng cái thùng xuống để mình lấy cái hút thùng lên. Thì có cái thang tôi làm bộ, tôi lên dịnh thang tôi lố đầu lên. Cái tôi thấy sao trực chỉ hướng Bắc,
Tôi nói với cái đám anh em ở trong đó, tôi nói mà tụi mình đi bắt mẹ rồi. Cái nó nói mà tụi mình hạ sĩ quan không mà cái gì đi bắt. Nó tụi mày nên nhớ cái hạ sĩ quan tụi mình nó là thuộc về đối tượng của tụi nó. Rồi thì an ninh tình báo là đối tượng. 4 ngày 4 đêm cái nó cập bến Vinh đó. Cập bến Vinh thì nó lên nó say sóng thằng nào nó lên gù đi đâu có được. Nó lên đó thì nó là chiêu đãi, thì nó nấu nước nóng rồi nó bỏ mấy cái lá gì nó thơm thơm nữa. Nó mấy anh mỗi người uống thì cho nó khỏe. Không rồi cái bắt đầu lên nữa, cái lên xe lửa đi ở đây là lúc là Bến Vinh đi xe lửa đi tuốt của Hoàng Liên Sơn luôn. Hoàng Liên Sơn thì lúc nó chưa có trại gì hết, toàn rừng không à. Ở đó là anh em mình đưa ra trước người ta nói đó, là tụi tao phát quang đó, phát sạch để mình trải đồ của mình nằm đó. Rồi đó hôm sau mới qua tới là vậy là thằng nào nét còn khờ ấy, là hôm sau nó bắt lên đường đốn cây về để cất nhà cho mấy anh ở. Rồi chuyển chạy nhiều nơi, lúc đó là Hoàng Liên Sơn, rồi đi về Yên Bái rồi đi cái chỗ gì mà cái thuốc lào nó ngon. Cái tên tôi quên rồi. Lào Cai. Về Lào Cai thì nó ngay ở không lâu. Lúc đó thì dường như cái nhu cầu của nó khai quang á, thì cho tụi này lên đâu làm có 2-3 tuần chặt cái nó cho về Yên Bái trở lại. Về Yên Bái trở lại là tôi ở cái khu đó là cái xã Hợp Minh. Cái khu đó hồi xưa nó là nhốt lính tráng là Tàu Pháp đó, đủ thứ dân Việt cũng có, mà người Nùng á, không phải người Nùng cũng phải Tàu á, người Nùng á, Tàu Nùng á cũng có, mà tụi nó nói trời ơi, mấy anh đó là kể như là còn đỡ, tụi tôi tháng hồi đó ăn một ngày có một khúc khoai mì thôi. Mà cái dân đó thì nó nghe nó thương lắm, nó thấy mình đi ra lao động á, nó đi trước nó nói ê đáng nữa đang ăn buổi đó có để đồ ăn đó. Rồi ở đó thì tới sau nó bắt tụi tôi đi, nó làm đồ gạch cho cái hợp tác xã, nó vô làm đồ gạch cũng tiếp xúc với dân đó. Nhưng mà trưa thì vô ăn thì mình ở đây đi theo thì có 2-3 khúc khoai mì, không phải nó chưa sắn á, đó vậy 2-3 khúc này thôi. Còn bên kia công nhân thì nó ngồi nó ăn, nó có cơm. Thì cái dân đó thì nó thương cái tụi này lắm, để cha mẹ nó hồi xưa rồi cũng như vậy đó. Thì nó đứng bên kia, ví dụ nó thấy nó có cảm tình với mình, nó chỉ anh ấy là lấy này ăn, thì mình ngó qua ngó lại, thấy cán bộ nó đưa cái phần ăn của nó cho mình ăn đó. Rồi thì cái bữa đó nó đâu tới 80 đó, 80 thì nó đi khám bệnh. Đi khám bệnh thì tôi thì lúc đó tôi đi không nổi rồi, bắt đầu bò. Người ta kêu trại bò chứ không phải nuôi bò, mà tụi tôi là bò đó. Rồi bệnh quá thì tôi thấy nó liệt tên mấy người bệnh nặng lên một bên. Thế đấy là lần thứ nhất mà nó thả nó như vậy. Là cái đợt tôi về đó là 41 người. Rồi về đó là năm bao nhiêu ạ? Là 80. Thưa ông thì cái số người mà ông nói là tụi tôi đó đi trên những cái tàu mà đi ở Phú Quốc ra ngoài miền Bắc đó là bao nhiêu người tất cả số đó? Đó mình không có biết được, đông lắm. Nhưng quãng chừng nó ngồi là đâu có ấy đâu, cứ ngồi khít vậy. Rồi hả tối mà mỏi nằm á thì thằng chui đòn này, thằng nằm vào này để cho nó có cái khoảng, chứ không có nằm được nữa. Khoảng 500 người hay là càng ngàn người? 5.000 không có, bị cái tàu đó, cái tàu sông Hương, tàu buôn nó nhỏ, chừng vài trăm người. Thưa ông thì nãy ông nói là khi mà ông đi đến những cái trại như là Yên Bái vậy đó, mỗi một trại như vậy thì ông thấy là họ nhốt bao nhiêu người? Một trại thì cái trại nó kêu cái trại, nhưng mà nó phân làm nhà. Ví dụ cái trại đó nó để là K1, K2, cũng như cái trường hợp của anh Mạnh đó,
anh chồng chị Lan á, đó. Cũng vậy, trong một nhà vậy là 100 mấy chục người. Mà một ca như vậy là có bao nhiêu người? Một ca từ 600 trở lên. Rồi bao nhiêu ca trong cái khu đó? Là cái khu đó, khu Yên Bái tôi ở tới giờ chót, giờ Vĩnh Phú á, là 5 ca. Mà có một ca đó là nó nhốt cái đám trẻ mà đó kêu là thiếu nhi phạm pháp đó. Thì là nếu mà 5 ca mỗi ca 600 người thì khoảng 3.000 người trong khu Yên Bái đó. Trong cái khu đó, trong cái nó kêu là Tân Lập. Khu Tân Lập. Tân Lập. Và còn Tân Lập ở Yên Bái, tức là còn ngoài khu Tân Lập nó còn nhiều khu nữa khác ở Yên Bái là sao? Dạ, còn Yên Bái nó còn cái trại kêu bằng trại đòn nữa. Trại đòn. Đòn chính này á. Là trong mỗi một trại thì cũng mấy trăm người rồi. Đòn là D-O-N Huyền đó hả? Dạ. Như là cái nhà đòn đó hả? Đòn đó, cái đó hồi xưa là cái đòn của cũng như đoàn thanh niên cộng sản. Đoàn. Đoàn đó. Đó là có một đoàn vậy rồi cũng mấy trăm người. Như vậy là ông ở đó, ông ở Yên Bái, ông ở Lào Cai, ông ở đâu đó? Mấy nhà tù? Đầu tiên đó là Hoàng Liên Sơn. Hoàng Liên Sơn về Yên Bái. Yên Bái qua Lào Cai. Lào Cai là trở về Yên Bái nữa. Rồi nó chuyển về, lúc đó thì nó ngay ở ngoài 6 tỉnh miền Bắc á. Thì Trung Quốc nó bắn dữ lắm. Rồi nó sợ đó. Nó mới chuyển về Yên Bái rồi nó mới chuyển về là Vĩnh Phúc. Theo như ông nói 3-4 trại ông đi qua, mỗi trại chừng 3.000 như vậy thì cũng cả lên miền Bắc cũng cả 10 mấy 20 ngàn người. Đó là những cái ông đi qua. Còn ông có biết là có những trại nào khác ở miền Bắc mà họ đưa người miền Nam ra, không có nhiều trại hơn nữa không? Dạ, mỗi một tỉnh thì mình đi thì mình biết đó, thôi chứ còn đó đâu có cho mình đấy đâu. Mà khi mình nó tốt nó kêu cái nhà. Thế thì giờ mình ở nhà này mình cũng không liên lạc được, nhà kia nó kêu gì ở quan hệ, không được quan hệ. Mỗi một nhà như vậy chừng bao nhiêu người như ông nói mà nãy là một nhà thì trăm mấy chục người. Phải không? Thế như vậy sau khi mà ông ra tù gặp bạn bè rồi xong này đấy thì ông sau khi nói chuyện này ông có biết là bao nhiêu nhà tù ở ngoài miền Bắc không? Thì cũng gặp bạn bè thì nó nói cũng lòng vòng đó thôi. Cũng là nhưng mà có thằng bạn thì nó ở Cao Bằng Lạng Sơn. Muốn hỏi thăm ông là cái coi như là đi tù như vậy đó thì năm 80 ông về, trong cái thời gian ông tù ở đó thì bạn bè của ông có ai chết chóc hay là có bị hành hạ đánh đập hay như thế nào cũng có thể cho biết không? Chết thì rất là nhiều. Bởi vì năm 78 đó, thì có con người kiệt sức hết rồi, sức lực không có mà đi ra lao động đó, thì nó phải chỉ tiêu, mà làm không rồi đó thì cái tụi vệ binh nó đánh, ví dụ nó giao cho mình làm một khoản, nó từ tới đây rồi làm không rồi chiều nó gọi nó kêu bằng cái gì, dạ kêu nghiệm thu, nó nghiệm thu mà không đủ mà đập. Nó đánh người ta chỗ? Dạ nó đánh. Nó đánh mà cũng như tôi đó là lúc đó nó điều tra về lý lịch thì tôi khai thật, mình khai thật tôi nói là tôi hạ sĩ quan mà tôi là chức vụ là chính chi, thì nó nói là mày là hạ sĩ quan rồi sao mà chính chi, mày đừng có qua mặt tao. Đó, cái cán bộ nó nói mày đừng có qua mặt tao, mày tưởng tao không biết hả? Thì tôi nói dạ tôi nói tôi có sao tôi nói vậy, thì thực sự là tôi hạ sĩ quan như vậy đây mà mày CIA rồi nó có cho mày ngồi ghế dữ vậy. Rồi cái lần sau nó lại nó hỏi tôi, nó hỏi vậy chứ mày đó là đại úy thiếu tá hả, là thượng sĩ? Tôi nói tôi thượng sĩ. Thì nó không, cái ghế của mày tụi tao biết từ đại úy trở lên, thì đương nhiên cái cấp số mình nó biết rồi. Tôi mới nói thượng thì muốn một cái bắp gãy 4 cái răng nữa. Cái lúc đó tôi nóng rồi. Những cái răng nào bị gãy hay là gãy hết cái hành chết rồi. Lúc đó tôi sẵn mà thường nó gọi nó điều tra thì nó để cái AK đây, mà bữa đó nó không đi, nó không để, nếu mà để là tôi chết bữa đó là tôi dòm tôi hả có là tôi chụp nổ rồi.
thì tôi đứng dậy cái nó kéo một tủ móc cái cầm tường nó lên đạn đó. Mày ngồi xuống thôi tao bắn mày. Cái tôi ngồi xuống mà tụi nó đúng là có cái câu gì kẻ đánh người so rất là hay ấy con. Nó đập rồi cái mình ngồi đó cái chút xíu chừng 10 phút không thôi đó. Thì có ông phó trại ông chạy xuống ông hỏi gì chứ cán bộ làm việc của anh có đánh đập anh không? Tôi dạ không. Tôi hỏi một lần nữa, hỏi tôi 3 lần tôi trả lời không. Ông biết ông chưa nhe răng máu chảy. Ông nói là anh đừng có chấp cán bộ này ngày mai sẽ kỷ luật. Còn tôi nói cho anh biết là cán bộ này có 4 anh em trai bị bom đạn của mấy anh đó, chỉ cho mặt bom đạn của anh mà chết hết rồi. Còn mình bây giờ ổng cái hành động theo cá nhân chứ không hành động theo đảng nhà nước. Cái đó là ở trong tù. Thưa ông thì cái ông nói là những người bạn tù của ông chết rất nhiều, bản thân ông cũng gần chết để họ cho về, thì phần lớn là người ta chết vì cái gì cơ? Nó đủ cái bệnh chết nhất mà chết nhiều nhất là bị bệnh kiết lỵ. Bệnh kiết lỵ vì sao bị kiết lỵ? Không biết làm sao mà cũng làm như thế, không biết bệ nước hay là làm sao mà chết vì kiết lỵ nhiều. Như kiệt sức á, rồi ngủ mà cứ ngủ luôn, hoặc là đang đi lao động thì cũng bật ra chết. Còn có ông trung tá Điền đó, là ổng đó là có bà con bên kêu cách mạng đó, thì vợ ổng ra thăm thì bữa đó ổng bệnh quá, nó không cho ra thì 3 ngày sau đó ổng chết. Mà bà đó thì bà vợ dường như là có quen thân nhân rồi đó, nó làm dữ lắm, thưa kiện được tùm lum đó, rồi tới giờ chót thì được lệnh đó thân nhân đến là phải cho gặp. Đó là ông Trung tá Điền. Thưa ông, có ai là bạn thân của ông mà cùng trong cái nhà của ông nằm kế ông mà chết mà giờ ông vẫn còn nhớ cái trường hợp đó? Đó là ông Trung tá đó. Là tôi nằm kế bên ổng. Mà thường sáng thì có miếng bom hồi xưa nó bỏ thì nó để nó vẫn khang thì phải ngồi dậy mình xách mền không, nó một mền nữa không có, nó xách cái mền đó nó phát cho cái mền Trung Quốc á, xếp mình để đây thì vậy là để dọc mà thằng nào xéo thì nó lại nó vô nó thấy thằng này để không nghe hàng nó đánh. Cái ổng tôi thúc ổng này vậy nằm uống bị đòn sao nằm hoài vậy, kêu hoài ổng ngồi vậy. Tôi rồi tôi thấy lạnh tâm, tôi mới la lên thưa cán bộ của người chết. Nó vô nó hỏi chết hồi nào, tôi dạ không biết. Thì sao anh báo? Tôi nói dạ tôi kêu ông thức dậy đi ra sân tập kết mà tôi đờ ông thấy lạnh tanh là tôi biết không chết nữa. Cái nó đưa ông ra mà còn tôi quên kể cái chuyện mà chết nữa. Chết lúc đó mình quá sức rồi, không còn cái sức đề kháng gì đó thì chết. Mà nó chết thì nó bỏ chiếu đem đi chôn liền. Vì sao có mấy anh em người ta cũng đành với bác sĩ rồi đó, thì người ta làm thì người ta nói mơ mốt anh em mình đừng có báo cáo liền, nhiều khi nó mất kiệt sức nó chứ chưa có chết, có thể là chung sống rất là nhiều. Thì mấy ông bác sĩ rồi mấy ông rành nó không nói. Thì tới sau tụi tôi hết chết thì không báo, để cho tới lâu, thật là lâu mới báo. Thưa thì có cái chết nào mà làm cho ông xúc động hôm nay ông vẫn nhớ ngoài chuyện ông đại tá Điền? Đại tá Điền, dạ. Còn cái chết xúc động là chồng của chị Lan đó. Xin ông kể lại. Anh Mạnh đó, tôi có kể câu việc đó. Dạ, xin ông kể lại. Dạ. Thì ở trong trại á, nó có nuôi cá, mà nó nuôi cá để cải thiện đó. Thì mình ăn thì không có ăn, mà mình phải bỏ hết cái phần ăn mình. Ví dụ sắn thì mình thằng phải bỏ miếng vậy để đem ra nuôi cá, thì nó để Tết để cải thiện. Thì bữa đó cái nước sông Hồng nó lên đó. Mà cái sông Hồng nó lên nhanh lắm cô. Lúc đó là ông đang ở trại nào? Nó đang ở K2. Anh Mạnh đó. Dạ. Cái nước nó lên nhanh lắm, mà bắt mấy thằng mà khỏe thì xuống đăng trận đó. Còn yếu như tụi tôi đó thì ngồi trên này xúc cá, bỏ vô bao cá, rồi có thằng khỏe nó ôm xuống nó thả để làm cái trận.
thì tôi với anh Mạnh thì nó ngay cũng không có thân lắm, cũng biết nhau đi làm đó thì cũng biết. Thì tôi thấy nước lên đầu tiên lên đây lên nhanh lắm. Thì tôi nói ê Mạnh ơi lên đi, nước nó lên nó coi chừng đó, cái nó không sao để tao làm cái này hết, mày cứ suối lên rồi mà mốt có cá đâu ăn. cái tôi lên tôi kéo bao cá tôi dắt nổi kéo bao cá lại đó, thì thấy sụp xuống tôi la kêu lên Mạnh ơi, thì ảnh trồi lên ảnh trồi cái nữa mất tiêu luôn. Thì cán bộ nó mà tôi thì cô cũng biết hỏi Phước là gì, dân miền Tây mà tôi đã biết bơi từ hồi nhỏ xíu á, bơi xong này kia, mà tôi muốn nhảy xuống rồi mà tôi thấy tôi yếu quá, rồi tôi đành nhìn mà nó mất tiêu luôn. Cái nó tập ở ngoài nó kêu tập hợp lại cái đi về, thì nó cho cái tụi tù hình sự đi mò cho tới sáng hôm sau, cách đó 1 cây số là anh Mạnh anh dướng vô một cái gốc cây thì đem về. Thì tôi cũng có nói cho chị Lan biết đó. Thưa ông, khi mà anh Mạnh chết như vậy đó thì họ có báo cho gia đình và đem xác đi chôn hay như thế nào, xin anh kể tiếp nữa. Dạ, cái đó thì ở ngoài đó nếu mà chết đó, thì nó nói nó sẽ báo cho gia đình, nhưng mà sự thật không có báo. Rồi còn chuyện anh Mạnh đó, thì đem về đó tụi tôi đi chôn liền. Trong cái đồi thì kỳ đó tôi cũng có kể cho chị Lan đó, thì chính chị Lan cũng ra xác nhận đúng là cái đồi đó. Mà còn mà có một cái trường hợp gì là biết là nó không có báo, nó nói nó báo cho gia đình thì nó không báo. Rồi lúc đó ở K2 đó có cái bà đó cũng dân miền Tây, bà lên thăm chồng mà chồng chết mấy tháng rồi. Đi vô thì tụi tôi đi lao động á, thì bà lén là bà hỏi mấy anh có biết thằng gì, mấy anh có biết thằng Tư không? Hỏi Tư đâu, nó cũng Tư là người Nam. Thì tôi nói có, tôi biết. Hỏi đâu rồi, nó chết lâu rồi. Ủa sao vậy? Tôi nói giờ không có báo cho chị hả? Bà nói dạ không. Nó cũng như là chị Lan, chứ còn Đinh Ninh là ảnh còn sống đó. Thưa ông, thì cái vụ chị Lan lúc mà chị đi ra ngoài cái khu K2 Tân Lập đó để chị đi kiếm, anh có gì đó có biết gì không? Gặp được không? Lúc đó biết thì tôi không tiếp xúc với bà chị Lan và ông Võ Kim Lai. Có lẽ con nghe ông đó, chứ không phải là cái ông Hùng ở Đà Lạt. Ông Võ Kim Lai mà ổng ở Cali á, mà ổng đâu phải nằm trong cái ban đi tìm hài cốt á, nhưng mà ổng cái kỳ đó dường như ổng coi cái bài báo đó, ổng biết thì ổng mới gọi cho tôi, không biết sao ổng biết cái số phone tôi, mà ổng gọi thì ổng hỏi gì chứ tôi đó là ổng giới thiệu tôi là trong cái hội đi tìm hài cốt của người tù cái Tàu miền Bắc. Thì có trường hợp là hồi xưa bà ổng kêu chị Lan là bằng chị Hằng, có chị Hằng mà chồng chết K2 mà tôi có coi cái bài báo đó thì tôi biết anh, thì tôi hỏi là tôi được biết cái số phone anh. Giờ anh cho tôi biết đó, thì cũng như cái sơ đồ mà cái chôn của anh Mạnh á, thì tôi nói với ổng thì mình tưởng ổng thật, mình nói hết với ổng thì ổng thấy ổng qua ổng gặp chị Lan, ổng nói bây giờ ổng biết được ổng đi ra tới miền Bắc rồi, ổng xin biết được rồi giờ bả muốn hốt cốt về ổng lo. Thưa ông, muốn trở lại cái vấn đề cái hoàn cảnh vào cái trại tù lúc bây giờ đó thì khi mà anh Mạnh mất có anh chôn cũng là bạn tù chôn nó. Sau đó họ nói họ báo mà họ không báo, rồi sau vợ con vẫn đi tìm, mà cho tới những ngày này ấy, bà vợ vẫn còn đi tìm là bà Vũ Thị Lan đó. Thì thưa ông, thì ông còn nhớ là những ngày đó, thì khi mà những người tù còn lại đó mà nhìn những người tù bị chết như thế đó, thì cái tinh thần của người tù như thế nào ạ? Cái tinh thần thì lúc đó nó nản lắm. Thì tôi cô biết là bữa nay bạn mình ngày mai sẽ tới mình, nhưng mà lúc đó thì bắt đầu là không có còn sợ cái nội quy của nó nữa, mà nó kêu học tập chính trị á, lâu lâu nó tổ chức học tập chính trị lần mà nó nói gì mình ngồi mình nghe thôi, không dám cãi. Mà sao mà mình thấy là biết tới cũng phải tới mình thôi. Thì
chắc chắn vậy rồi bắt đầu nó cãi. Nếu một điển hình tôi có kể một cái vụ này là bữa nó đi học nó kêu lên học chính trị mà nó quyết tâm đưa ngành nông nghiệp nó lên thì nó chấm ở dưới này nó chấm để mình ấy thì nó lên mình là trâu bò tiến lên cơ giới hay gì. Cái nó sao anh nói hay quá mà anh ngồi anh không chịu nghe. Thì trong lúc nó giảng dạy á thì nó sự thật vậy đó, cán bộ tụi tôi á, miền Nam tụi tôi á, trâu bò tụi tôi làm thịt tôi ăn nhậu hết rồi. Bây giờ nhà nào cũng có máy cày á, cái chuyện đó đối với miền Nam tụi tôi rất là thường, đâu có gì mới đâu mà phải cần tiếp thu thêm. Thế là được. Sáng hôm sau đi ra sân tập kết, đi lao động nó kêu ra sân tập kết, nó kêu lên sơn ở nhà, lên ban giám thị làm việc. Tụi thì biết rồi, đi nhà đá rồi. Mấy thằng bạn thì nói mày bệnh muốn chết mà cái miệng mày hại cái thân mày. Rồi tôi nói, anh hỏi về anh câu sau cùng nó hỏi tôi, nó hỏi gì chứ vậy anh thấy cái ngành nông nghiệp ngoài Bắc với ngành nghiệp của miền Nam sao? Thì tôi nói tôi trình cán bộ rồi, rồi tôi cơ giáo hóa nông nghiệp rất là lâu rồi, nhưng mà mấy cán bộ mà mình mới tôi hỏi anh so sánh sao? Lúc đó mà tôi nói hết sợ nè, tôi nói dạ tôi tưởng sao xây dựng chỗ xã hội chủ nghĩa mấy chục năm mà tôi ra Bắc thì thấy con trâu trước cái cài. Rồi nó nhốt tôi thêm mấy ngày nữa thì ra mấy thằng bạn nó đặt tôi là con trâu không, con trâu trước cái cài ra tôi bay. Vâng, thưa ông thì những cái chuyện mà ở trong nó phải đấu tranh luôn cả về vấn đề tư tưởng với những người cai tù như vậy ấy. Thì cái gì làm, thực sự muốn hỏi cô là ông ở trong tù như vậy, cái điều gì làm cho ông và bạn tù của ông sợ nhất? Sợ nhất là khi mà học tập chính trị. Mà học tập chính trị nếu mà mình ngồi làm thinh mình nghe thôi thì về không có gì hết. Mà cái miệng đẹp xẹp như tôi thì bị đòn ngoài hết. Mà tôi cái chuyện mà nó nói mà trái tay là tôi cãi. Thưa ông thì cái ông nói nhà đá, ông có thể kể tả cho cái nhà đá nó như thế nào và ông bị vào nhà đá bao nhiêu lần? Thì vào nhà đá 3 lần tất cả. Cái nhà đá tức là đá như đá đàn ông của mình vậy đó. Rồi chính mình á là làm để nhốt mình thì nó bắt mình đi cạy đá về chất lên. Đó, chất lên rồi ở trên thì đi ra lấy nứa mình đặt cho nó lấy ra rồi nó bệnh thành một cái đè trên đó lạnh lắm. Vô đó thì nó lạnh, mà vô đó thì nó rất là khổ. Vô đó thì không có tiêu chuẩn ăn, phải dân nhà đá thì không có tiêu chuẩn ăn, Tức là không được ăn. không được ăn. Mà dài cái nhà đá dài bao nhiêu, rộng bao nhiêu, vệ sinh thì như thế nào, nước có được uống không, ăn không được ăn, như nước thì mỗi sao? một bữa là có một lon sữa bò nước đó, vừa ăn vừa uống vừa làm gì đó tùy, còn vệ sinh thì cũng tại chỗ thôi. Mà ông nói không được ăn thì một lần như vậy mà bị lâu nhất là ông bị nằm trong nhà đá bao lâu rồi? Cái đợt mà con trâu trước cái cài tôi bị 7 ngày. Còn cái vụ gì đây mà tôi quên, mà tôi bị 10 mấy ngày. Mà nó làm cái vấn đề mà nó bỏ mình, nó làm như thế thì dân chủ lắm đó. Sáng hôm sau ra nó kêu sân tập kết đi lao động thì nó kêu cái tên nó lên thì nó đọc cái tội của mình như vậy thì nó cũng như mình, nó xét gì tên này vậy mà sao là 3 năm hay là 4 năm gì mà chưa có dứt khoát tư tưởng thì để rèn luyện cho nên con người gì đó thì bây giờ nó phải nhốt. Anh em có đồng ý không? Ai mà không đồng ý mà làm thinh nữa. Làm thinh thì chấp nhận. Thế ông thì lúc mà ông được đưa ra về, ông nói lúc yếu lắm rồi thì lúc đó về ông có đi nổi không? Ai đón ông từ nhà tù về hay sao? Lúc nó thả thôi. Nhà thả thì tôi đi, thì có mấy người bạn mà đi về thì mấy thằng còn khỏe nó kè thì lên xe nó chở ra Hà Nội chỗ ga Hàng Cỏ, thì trong đó nó mua nguyên một cái ga đó cho tù, không có hành khách.
rồi nó phát cho 48 đồng. 48 đồng thì ông làm gì với 48 đồng đó ạ? 48 đồng thì lên đó trên tàu nó có bán này cái kia thì mình mua mình ăn, cái gì mình cũng thấy ăn được cũng thèm hết, cái gì cũng thèm hết, lên nó thấy gì cũng mua ăn hết. Còn cái tiền vé ga xe lửa họ trả cho mình Đúng đi rồi, làm. ra lửa thì chạy nó lo. À. Dạ. Còn về đến ga xe lửa rồi đi từ ngoài Hà Nội về đến đâu ạ? Về Sài Gòn nó thả đi ra Sài Gòn. Tức là từ Hà Nội đến Sài Gòn họ còn canh giữ, vào tới Có. Sài Gòn thì họ cả thả ra. Trên xe ở trên tàu thì vẫn có 2 công an Dạ. nó ngồi. Dạ. Nhưng mà mình đó là mình tự do rồi, mình đâu có nợ gì nữa, Dạ. mà nó vẫn canh. Dạ. Nên tới ra Bình Triệu, Dạ. Sài Gòn ra Bình Triệu thì ra cuối cùng thì nó nói anh em cứ tìm về gia đình. Thì tôi có một cái kỷ niệm đi về gia đình, thì cô của tôi đó là ở đường Cao Thắng á, thì tôi ra thì trong túi 40 mấy đồng tôi cũng còn mấy đồng, thì tôi ra tôi kêu con xe ôm, tôi nói giờ tôi muốn về cái đường Cao Thắng này. Ông nói đâu biết, thì ông nói anh lên đó tôi chở, tôi hỏi bao nhiêu, thì ông nói đừng có lo, anh em mình mà. Thì tôi lên tôi nghĩ là nếu mà về tới đó thì tôi xin tiền cô tôi trả cho ông được. Thì đi tới nhà Ngưng ở trước cửa, thì ông ngừng, ông thả cái chân, ông chống cái xe, tôi bước xuống, cho nó chúc anh khỏe, ông đạp ra muốn rồ gan đi luôn, không lấy tiền. Thì tại sao mình biết mấy anh em đó đều là cựu quân nhân hồi xưa đó. Thưa ông, thì cái chuyện gì mà trong tù mà làm cho ông nhớ nhất bây giờ mà ông cảm động mà ông vẫn còn mỗi lần nhớ đến mà muốn khóc? Cái chết của anh Mạnh, mỗi một lần thì chính nhiều khi mà tôi về nhà 2-3 lần rồi, tôi làm mất cái số phone của chị Lan rồi, và thường lâu lâu tôi nhớ là tôi gọi chị, mà nó khổ mình nhiều khi muốn gọi mà không gọi, phải gọi cái chị hỏi vậy cái chị khóc không à. Thành bây giờ cũng lâu lắm rồi, cũng gần 2 năm mà tôi không gọi, thì tôi lúc tôi di chuyển nhà thì không biết mất tôi ghi cuốn sổ, tôi ghi số phone. Mà hôm nay là năm 2013 mà sang năm là 2014 rồi, gần 40 năm rồi, nhưng mà chị Lan vẫn là đi tìm chồng hay sao ạ? Dạ không, dường như là bị chưa kiếm được cái hài cốt. Dạ vâng. Nè. Vẫn đi tìm hài cốt chồng. Dạ. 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 Mà cô có liên lạc với chị Lan không? Lâu rồi cũng không có liên lạc được Dạ, với lâu chị. rồi tôi mất. Có email mà gửi email không thấy chị trả lời. Dạ. Dạ. Thì kỳ đó là chị nói chị tính qua tôi, chỉ có thằng con mới ra đại học, tôi sẽ kêu nó lái xe qua thăm anh để nghe chính miệng anh nói. Vậy thì đó tôi cũng nói cho cô Triệu Giang đó là chính miệng tôi chứ ai nói. Cái bạn nói không, giờ tôi muốn ngồi để nghe anh nói nó đi ra được, nhưng mà bà không có qua. Thưa ông, thì sau khi mà ra khỏi cái ga Bình Triệu rồi về đến đường Cao Thắng thì ông làm gì để sống mà cái mày nói thật. Tôi về thì tôi về Long Khánh thì lúc đó bà xã tôi nó bắt đi kinh tế mới đó, thì nó trong đó kêu cái hồi xưa mình nó là kêu cái xã Cẩm Tâm, bây giờ nó kêu là cái xã Ông Quế. Ông Quế là cái đồn điền đó hồi xưa của Pháp đó, là cái đồn điền đó Ông Quế. Thì rồi về tôi trình diện đó, về tôi trình diện đó thì nó bắt lên trình diễn hoài cứ 2-3 ngày nó sáng mà nghe một cái cục, rồi tức nó mở lo đó, thì thấy lo rồi Ngụy Quân Ngụy Quyền lên trình diễn đó, rồi Tức là trong phòng ở trong cái làng kinh tế mới đó, cứ sáng nó mở cái loa lên, nó kêu, nó gọi là Ngụy Quân Ngụy Quyền, nó gọi các anh Ngụy Quân Ngụy Quyền thì phải đi. Còn riêng tôi đó thì nó đặt là Ngụy Nặng, cái dân mà cái tạo ngoài Bắc nó kêu Ngụy Nặng, thì nó muốn kêu lúc nào kêu là nó kêu du kích lại chở mình lên đi bằng cái Honda đó. Nó lên du kích, nó giờ ông trưởng công an mời anh lên có chuyện, rồi thì xỏ áo vô lên nó chở lên này nó làm gì ạ?
Nên thì nó cũng hỏi tôi hỏi giờ ở đây anh còn có biết cái tổ chức nào phản động nào ở đây, tôi ở tù mấy năm tôi mới về đây tôi đâu có biết. Thì nó nói còn bạn bè anh, tôi nói bạn bè tôi giờ đi hết, về ở đây tôi có một mình tôi thôi, còn mấy anh em ở đây là các binh chủng khác tôi không biết. Rồi nó làm như vậy bao nhiêu năm tất cả? Và khi mà cái chế độ của tụi nó, cái tù ngoài Bắc về là không quản chế, còn riêng tôi về tại cái địa phương đó là nó quản chế, nó là nó quản chế tới cái năm thứ ba là nó không xả chế. Thì tôi mới nói giờ tôi về đây là tôi cự với người trưởng công an, tôi về đây là tôi ở ngoài nhà trường, phải dùng đúng danh từ nó, ở ngoài nhà trường đưa tôi về đây không có đề nghị quản chế, là sao mà ông quản chế tôi? Nói anh là thành phần bị nặng thì tôi phải theo dõi. Rồi xả chế được một cái, xả chế là nó cũng cái mai bữa đó ông cái lối tổ chức của cộng sản là đảng là lãnh đạo, thì ở xã thì nó có ông bí thư xã, còn ông xã thì ông xã nó phải dưới quyền bí thư này, và tất cả ông bí thư này qua hết cái xã. Thì bữa đó là nó mở loại, nó kêu là ngày mai tất cả người quân người quyền phải lên để gặp mặt ông bí thư mới. Thì tôi lên, tôi đang ngồi vậy, tôi thấy nó vô, tôi giật mình, nó hồi xưa nó đứng của tôi giật mình, vừa giơ tay tôi muốn chuyện cái nó vô nó mời từ người thứ nhất, người thứ nhì, nó mời tôi vô, thì ngồi nó đuổi công an ra, mày ra đây để tao tiếp xúc với ông. Thì ông nói anh biết em sao anh đừng có nói nha, chết á. Rồi giờ nó là bí thư. Tôi hỏi giờ sao ông bí thư giỡn sao ông bí thư? Nó nói thì anh biết em làm sao anh làm thinh đi. Thì bữa đó nó nói mà anh nói tôi cho cái thủ tiêu anh, tao thủ tiêu mày ngay bây giờ nè. Cái nên nó trời, anh đi mấy năm mà về anh cũng còn nóng về xưa. Nhờ nó cái nó nói thôi để em làm việc cho nó hơi quen đó, 1-2 tuần em xả chế cho. Sao nó đề nghị xả chế. Ông thì cái đời sống của vùng kinh tế mới ra làm sao, có làm đồ ăn hay không, mà làm gì để sinh sống à? Đa số là làm rẫy, còn bằng không thì đi vô công nhân cao su á, cũng như bà xã cũng phải vô công nhân cao su. Đời sống có đủ sống không? Nếu mà nó sống đủ thì không có bao giờ đủ. Làm thì lúc đó là nó kêu bao cấp á, gạo nó phát này kia, là lâu lâu thì nó mần heo á, rồi nó phát người một gia đình vậy, một cục nữa. Còn tôi thì lúc đó tôi về thì tôi không có đất, thì tôi đi làm mướn thì lấy cái tiền đó đắp vô ăn cũng đắp đổi. Thưa ông, mà so sánh cái đời sống ở vùng kinh tế mới với đời sống ở bên ngoài thì ông thấy như thế nào? Kinh tế mới thì nó nghe nó hàng tháng nó có cái tiêu chuẩn là như thể tôi nói là thịt heo hoặc là đường thì nó phát hơn mình làm ở ngoài thì mình phải mấy thứ đó mình phải mua. Nhưng mà thấy mà làm ruộng bằng tay bằng chân ở đó, đến gọi là khu kinh tế mới họ đưa đến đó là mình có nhà có cửa không, hay mình tự phải làm hay sao? Mình phải làm, thì mình tự mình phải làm. Còn nếu mà vô công nhân cao su thì nó cấp nhà, thì bà xã tôi phải vô công nhân cao su. Là công nhân cao su tức là đi cạo mủ hay sao? Dạ, đi cạo mủ. Con cái của ông thì sao, có ở chung không hay là? Dạ, ở chung, tôi có 3 đứa con mà 3 đứa con gái hết á. Ở chung. Rồi các cháu có được đi học không? Dạ, đó cái vấn đề đi học mà tôi trở ngại, đáng lẽ tôi đi qua một lượt với ông em tôi là năm 95 rồi. Đi phỏng vấn có con nhỏ giữa là nó sinh 1975, và tôi thường giỡn nó lớn hơn Bác Hồ 2 ngày tuổi, thì nó sinh ngày 17, Bác Hồ sinh ngày 19. Để nói mà con tôi có nhớ ngày sinh nó đâu, mấy hai đứa kia tôi không có nhớ.
Thì tôi có cái dẫn tôi quen đó, cho nó nhỏ này nó lớn hơn Bác Hồ 2 ngày tuổi. Thì bả mới đi làm cây xanh để cho nó đi học. Thì vô làm cây xanh thì nó ngay cái thằng trưởng công an đó, hồi lúc đó thì nó cũng con nít ở trong xóm. Thì nó nói chị mà chị khai ảnh là đi cải tạo không bao giờ trường nó nhận con nhỏ này hết. Thì hỏi làm sao, thì cho nó mấy chục ngàn nữa. Thì nó làm là để nghề nghiệp là nông dân. Đó mà một cái đó mà khi tôi phỏng vấn gặp ông thăm tán Mỹ, ông bắt tôi cái đó, bắt bẻ tôi đó. Thì ông nói là anh khai với tôi cuối năm 80 anh mới về, mà 78 tại sao anh có ở địa phương anh khai xanh cho con anh nè. Thì tôi mới trình bày với ông không chịu. Ông không chịu, cái ông nói chứng minh con cái không rõ ràng, cho hai ông bà đi. Thì tôi ngồi tôi thấy hết rồi. Thì ông mới dở hồ sơ. Thì cái con nhỏ út á, nhỏ giờ qua ở tôi đây đó, là lúc đó nó chưa có tới tuổi mà lấy hộ chiếu. Thì nó ăn theo hộ chiếu tôi. Thì bắt buộc ông mới cho ông kéo cái em ông đóng cái cục ông đó, ông đại dấu này 3 là thôi. Thế tôi nói là cái ông thông dịch đó, nó nhờ ông trình bày cho tôi cái sự thật là tôi là năm 80 tôi mới về mà bây giờ cái chuyện đó nãy giờ tôi trình với ông thông tán mà ông không chịu nghe. Thì nhờ ông trình rõ ràng. Thế ông nói là tôi không giải quyết gì hết. Thì tôi nói là tôi ra đi là nhân đạo và đoàn tụ gia đình, mà phái đoàn bỏ con tôi đâu là đoàn tụ gia đình, đâu là nhân đạo. Thì nó đỏ mặt lên. Thì nó không giải quyết gì hết. Nó xô ba cái em ba để xô lại cho nó. Thì nó ông không muốn đi Mỹ hả? Thì nó dạ tôi muốn đi Mỹ, thì tôi mới làm hồ sơ thủ tục, nhưng mà vì cái lý do giấy tờ tôi trục trặc. Rồi tôi về tôi nản, tôi không khiếu nại. Tôi không khiếu nại thì có thằng bạn tôi bên Mỹ, nó nói cho tôi có một cái kỷ niệm. Đi vô lính một ngày, Hà Siêu Quang của một khóa, đi tù ở ngoài Bắc. nó bữa đó nó hỏi tôi, tại sao nó nói tao không thấy mày xuất hiện ở Mỹ mày. Thì nó Mỹ chơi rồi. Thì nó mới nhờ luật sư gì bên đây đó có mỗi hồ sơ. Mình hồ sơ mình với Mỹ hồi xưa chưa có bản giao đó, hồ sơ nằm bên Bangkok. Rồi moi lại thì nó nói trong cái giấy nó trả lời ông này đã được phỏng vấn một lần tại thành phố Hồ Chí Minh, báo thằng bạn thôi vậy. Mà cho đến nay ông sau khi từ chối, tức nó mở mặt là ông chứ không phải là nó từ chối, cho đến nay chưa nhận được một cái giấy tờ gì khiếu nại. Thì thằng bạn tôi nói mày mà không khiếu nại sao cho mày đi. Thì tụi tao bên đây tụi tao làm vậy chứ không được, đích thân mà phải làm cái đơn khiếu nại. Đó là tôi mới làm cái nặng mới đi. Mà cũng về chậm chứ bao nhiêu năm rồi? Dạ, như từ 75 tới 2002 ở 95 chứ. Dạ, 95 2002 chứ 7 năm. 7 năm đó. Dạ. Mà nó ngay kỳ sau này vô gặp phái đoàn rất là dễ. Dạ. Không có nói gì đó. Dạ. Chỉ hỏi một câu á. Dạ. Nó chỉ thì mình nó chỉ mình thì mình ngó qua ông thông dịch. Dạ. Mình đâu có biết. Dạ. Nó chỉ về cái mình ngó ông thông dịch. Ông thông dịch ông nói là phái đoàn hỏi anh á, phái đoàn trước vấn rất anh đúng hay sai. Tôi nói đúng. Cái nó làm gì? Tôi nói đúng. Cái thằng Mỹ nó hỏi ủa sao đúng? Thì ông thông dịch ông nói ông phái đoàn hỏi anh tại sao đúng. Tôi nói vấn rớt tôi đúng là căn cứ theo giấy tờ của con tôi, sai là tôi là cái người thật, là tôi tù nhiều năm chứ không phải tù dưới 3 năm. Thì nó đứng vậy cái mà kỳ sau phỏng vấn không có vợ con nữa, để ngoài một mình vô đó. Cái nó nói giờ tôi qua đây tôi có cái thắc mắc cái câu á, thì ở đây chắc cô biết ông Thác nha. Ông cũng cộng đồng. Tôi nói nó ghi trong cái giấy tôi đồng ý cho ông cùng gia đình, đồng ý và chấp thuận cho ông cùng gia đình được tái định cư Hoa Kỳ kể ngày hôm nay. Tôi nói mình đồng ý rồi còn sao xác nhận nữa. Thì ông bác nó một cái tiếng Mỹ nó nhiều khá lắm anh ơi, nó đồng ý mà nó không chấp nhận là anh cũng không được đi.
rồi tôi qua bên đây nữa thì là cũng xin việc đó mà không được, tại vì tôi lớn tuổi đó. Lớn tuổi rồi bên hội của SC nó dắt đi cho ăn cái tiền SC đó, ăn đâu được, nó mới cốt tôi để tôi thi quốc tịch rớt rồi nó cúc. Ông có tính thi quốc tịch lại không hay thi lại chưa? Dạ không. À. Lần sau này nó cho tôi thi lần nữa, tôi nản quá tôi không đi. Dạ vâng. Yeah. Chắc anh phải cố gắng đi thi chứ đây Yeah. không có. Tôi nản quá, tôi nản lắm. Mới có một lần mà nản chi? Đâu 3 lần đó. Để cứ đi làm nữa, có người tới 13 lần nữa. Yeah. Dạ. Tôi đi mà vô lần đầu thì nó ngay tôi trả lời được có một câu một à. Dạ. Mà mỗi lần thứ nhì mỗi lần đi thì dường như nó lên. Dạ. Lần thứ nhì tôi được 2 câu. Dạ. Đi lần thứ 3 đó rồi thì nó bữa đó tôi tính là đậu rồi thì nó mấy thằng già mà vô nó hỏi chừng 3-4 câu được đó thì nó cho đậu. Đầu tiên nó vô nó hỏi, tôi thấy cái con nhỏ này bữa nay nó cũng hơi thoải mái. Nó hỏi ông có biết tổng thống của nước Mỹ tên gì không? Làm sao không biết. Rồi nó hỏi ông tổng thống đó cái đảng gì, là 2 câu. Rồi nó hỏi là ai là gì tổng tư lệnh của quân đội thì tôi nói là tổng thống luôn, là 3 câu. Với nó hỏi là cái cuộc chiến tranh Nam Bắc nó kêu bằng cái gì, cái chiến tranh nhân dân là được 4 câu. Cái tôi tính là khỏe rồi. Nó hỏi một câu gì nè, nó hỏi một câu gì nữa mà bị mình thống thuộc á thành quên. Nó hỏi câu nó không được, nó xếp sổ lại du ngôn ha. Cái cuộc chiến tranh mà Nam Bắc gọi là Civil War. Civil War là chiến tranh nhân dân á. Chắc phải thi lại thôi, có người thi mười mấy lần mới được. Đó rồi cái kỳ này đó tôi về thì ra cái cô đó người Mễ, cô phỏng vấn tôi, cô nói mày quên mó, cô viết dễ cho mình đi một lần nữa. Tôi lắc đầu, no see you. Nó cười, nó hỏi sao, nó nói vô phóc mà mình đâu biết 1-2 tiếng Mỹ thì vô phóc xem MC bó. Nó cười cái dỗ dai, quên mo, thôi đi ra mẹ luôn á, làm đi gì nữa. Đi thì nó cũng khó khăn, ở đây đi qua bên đó nữa. Nhưng mà phải đi bởi vì đó là quyền lợi, bởi tiền thì là một chuyện, nhưng mà bảo hiểm sức khỏe là có bảo hiểm là lỡ mai muốn anh bệnh những cái lắm. Không, mình không có cái quốc tịch thì nó cũng hơi thất bại. Cái tiền là sai nó cúp, mà cái Medicaid nó cúp luôn. Đó bảo hiểm sức khỏe đó. Rồi mai kia mức nào mà bây giờ nó bắt buộc anh còn phải đi mua bảo hiểm sức khỏe nữa. Không có tiền mà phải tiêu tiền nữa, thành ra phải cố gắng à. Hôm đó nó gửi giấy cho tôi rồi nó kêu mua 200. Nó trời ơi, mà một tháng nào cho phút tem có 100 mấy à. Bây giờ để ăn mà còn không đủ nữa mà làm sao mà đi đóng thành phải đi thi quốc tịch. Thành ra cũng đi quốc tịch, không mà mất quyền lợi. Tôi đi thì thoải mái là không có đóng tiền. Phải đi thi quốc tịch. Thưa bây giờ có trở lại về cái vấn đề, trở lại cái xứ sở của ông nói là Sóc Trăng phải không ạ? Dạ vâng. Thì ông có nói đến cái vấn đề mà những người bạn của ông mà đi theo Việt Minh á, rồi sau Việt Minh thì họ theo Cộng sản á. Thì ông nghĩ là vì sao mà họ lại đi như vậy? Bởi vì như ông nói là có những người bạn nói với ông rằng họ vô đó rất cực khổ, tại sao cực khổ họ vẫn cứ theo ông biết? Thì mấy thằng bạn á, có nhiều thằng bạn thân á, thì sau đó tôi đi tù về tôi có gặp. Thì đầu tiên mà Đức Phinh á thì có gặp nó rồi, thì nó chú đừng làm đúng, chú đừng có làm nữa. Hành động này tại mình vào cái đó, hành động một cái đó. Thì ông có thể cho biết vì sao những người bạn mà họ dù cực khổ họ vẫn đi theo Việt Minh mà sau họ lại theo Cộng sản? Dạ thì cái lý do đi đó thì tôi nói là ông Mission Đức đó, là ông tên truyền rất là hay. Ông nói nghe bùi tai đó, thì đi theo thôi. Ông nói vô tổng đó không phải này kia, mà chính ông cũng có rượu tôi vậy. Rồi tôi nói mà ở ngoài này sướng chút mẹ vô trong rừng trong bưng mà mỗi mồng cắn chịu rồi nổi. Mà sau khi ra thì tôi hỏi cũng như cô hỏi vậy, tại sao tụi bay không trốn? Làm sao trốn được, ông nội mày trốn còn không được, nó mày nó canh dữ lắm, mặc dù mình đã thoát ly theo nó rồi nó vẫn canh. Cái người sau đến khi năm 1975
khi mà họ chiến thắng họ gặp ông chắc họ nói là họ sung sướng bởi vì họ là kẻ chiến thắng hay nên như thế nào thưa? Dạ thì đó thì nó cũng chấp nhận là sống rất là cực khổ, nhưng mà nó hãnh diện gì nó là kẻ chiến thắng, còn tôi là thằng chiến bại. Bây giờ sau đó một thời gian nữa khi ông đi tù về đó thì ông gặp họ thì họ vẫn còn coi như hãnh diện là kẻ chiến thắng và tin tưởng vào chế độ cộng sản cũng như là tin tưởng vào ông Hồ Chí Minh không? Lúc đó thì tôi thấy tinh thần tụi nó cũng lung lạc rồi, thì nó thấy nó tiếp xúc hàng ngày đó, rồi nó làm việc hàng ngày thì tôi thấy tinh thần nó lung lạc. Nhiều khi nó nói sao mày ngu mà không đi Mỹ mẹ đi, tôi nói mình ở đây mà quê hương ở đây làm sao bỏ mình không đi Mỹ, mình nói giỡn vậy thôi. Nó nói mà tao nói thiệt với mày, tao sống với tụi nó bao nhiêu năm rồi, từ nhỏ cho tới bây giờ, mà tao thấy hôm nay mày tố cáo tao thì sự thật, mày nên đi sống với tụi nó không được đâu. Đó là một thằng bạn của tôi đó, mà cái thằng đó sau nó mua con lai, nó đi bên Mỹ trước tôi. Mua con lai. Con lai Mua con lai là sao? tức là con nhỏ nó lai, hay là thằng nhỏ nó lai, thì thường Mỹ nó cái chương trình đó là Mỹ mà không biết cái chương trình đó kêu chương trình gì cũng rồi, mà hả có con lai thì cha mẹ anh em rồi được đi. Cha mẹ anh em nuôi á. Dạ cha mẹ nuôi đó. Dạ vâng. Dạ vâng. Hoặc là mẹ nó lấy Mỹ đẻ ra nó thì giờ anh em nó là được đi hết. Dạ. Thì nó mua nó đi, giờ nó bên gì Lancaster vậy. Dạ vâng. Thưa ông thì sau này ông có về Việt Nam lần nào chưa? Dạ tôi về thì đám cưới thằng Hải nè. Dạ. Tôi nhất định tôi nói tôi không về Việt Nam. Dạ. Tôi nói khi nào mà cờ đỏ còn bay là tôi không bao giờ từ Việt Nam hết. Dạ. Nhưng mà bị thằng cháu nên nó làm đám cưới thì tôi phải phá. Dạ. Thưa ông thì khi ông về ông có dịp gặp những người đó và ông có dịp tiếp xúc với những người chung quanh tỉnh Sóc Trăng, bây giờ ông nghĩ là họ còn tin tưởng vào Đảng Cộng sản và đặc biệt là ông Hồ Chí Minh nữa hay không? Dạ không, bây giờ tôi xác nhận là tụi nó ngồi nói chuyện đó. Thì thường dân miền Tây mà tụi mà ngồi với nhau là nhậu thì có rượu mà lời ra, thì tụi nó bây giờ hoàn toàn là tin tưởng. Nhưng nó mà đi Mỹ được như mày tao đi rồi, bởi vì có cái câu mà cọc đèn mà nó đi được nó cũng đi hết. Riêng với ông Hồ Chí Minh thì ông nghĩ họ vẫn còn tôn trọng tôn kính hay không, hay như thế nào? Dạ bên đó là cái chế độ này nó thần thánh hóa ông Hồ Chí Minh thì cũng như thế. Những người mà bây giờ thông tin đại chúng thì đâu có, bên đó nó hạn chế hết, đâu có hiểu được. Cũng có tôn sùng ông thần thánh hóa vậy thôi. Chứ sự thật người ta thấy có nhiều người mà có kiến thức một chút á thì họ cũng lắc đầu á. Theo ông nghĩ rằng thì bây giờ nếu mà cho họ được tự do thì họ có dám nói là tôi không tin ông Hồ Chí Minh và cái chế độ cộng sản là chúng tôi từ bỏ không? Ông nghĩ như vậy tất cả mọi người? Dạ, nếu mà cái cuộc sống ở bên Việt Nam mình á, mà nếu mà được tự do bên đây thì ai cũng hô hào như hết. Bởi vì tôi thường nói giỡn với tụi nó tụi bay coi, một ngày nào đó cái mộ của Hồ Chí Minh không còn viên đá nào nằm trên viên đá nào. Đó thì cái câu đó thì cô biết được cái lòng dân bây giờ nó làm sao rồi. Thưa ông thì nói lại người miền Nam đó, ngày xưa đó mà những người Bắc Kỳ như là người Bắc người ta di cư vào Nam đó, thì lúc đó ông sinh năm 38 thì năm 54 ông cũng khá lớn rồi. Yeah. Ông còn nhớ những ngày đó thì ông có suy nghĩ gì về tự hỏi là tại sao họ qua đây, hoặc là có tiếp xúc với họ, hỏi họ vì sao họ qua, hay là ông cũng nghĩ trong đầu là không hiểu tại sao lại phải bỏ xứ đi không hay sao hả ông? Yeah, cái đó thì cũng có, bởi vì lúc đó tôi đang làm thợ bạc. Thì có cái ông thợ bạc đó, ông cũng di cư vô đó, làm cái rồi. Tôi hỏi là sao mình bỏ xứ mà đi mày không sống mày không biết. Tụi nó nói vậy chứ không phải vậy đâu. Rồi nó nói là làm ở ngoài đó thì vô hợp tác xã gì đó, gạo thóc thì nó phát, rồi mình làm nhiều thì hưởng ít. Mà cái câu của nó làm theo chế độ hưởng theo nhu cầu đó, thì mày không biết cái vụ đó, mày sống như tao mà biết. Tao hỏi mày quê cha đất tổ ở tụi tao mãi mà sao tao bỏ tao vô đây được.
rồi biết vô đây sống như thế nào. Đó là cái tâm trạng của người Bắc nó di cư mà nó tâm sự với tôi. Mẹ nói chung cái người Sóc Trăng của mình là đón nhận những người di cư có cảm tình không, hay là có không vấn đề gì khó khăn hai bên tiếp xúc không? Dạ, bây giờ về đó, Sóc Trăng thì ở trên đó cái khu đó là khu định cư của người Bắc, khu Cống Đôi. Vì cái chỗ đó nó có hai cái cống, Mỹ nó làm cái cống, hai cái cống vậy để cho thoát nước đó. Thì khu đặc biệt nó trên đó. Thì thời gian lâu rồi sinh hoạt cũng qua lại rồi cũng cưới gả nhau vậy. Nói chung thì theo ông thấy là nếu mà không có người miền Nam mà hỗ trợ cộng sản thì liệu cộng sản có thắng được miền Nam không? Cái vấn đề cái chiến thắng của cộng sản đó nó bị cái Việt Nam Cộng Hòa bị đưa vào một cái thế kẹt đó cô, chứ không phải là thấy không? Tôi nói thiệt, tôi xin lỗi, đánh làm sao mà nó đánh lại được tôi, nhưng mà mình đưa vào thế kẹt. Cô thấy về chót lúc đó một chiếc xe, lúc đó tôi ngồi trưởng chi, tôi có cái jeep, mỗi một ngày cho 40 lít xăng, dùng cái jeep đùng nó ăn xăng lắm mà nó không biết tới giờ chót. Cô biết nhiêu một ngày nó cho tôi có 2-3 lít, tôi đâu dám chạy, tôi đợi con xe đó rồi cứ mua xăng nó đổ vô Honda đi. Đó thì mình thứ nhất là thế kẹt, còn lính tác chiến thì bắt đầu đi hành quân đó là mở kho, thằng nào thì mang được bao nhiêu cứ mang đi. Thì sao nó phát 2 cấp số, làm sao 2 cấp số mà cái M16 mà bắn miết con cái rồi nó đi rẹt rồi, bây giờ nó không có đạn bắn. Rồi mình thấy là cái gì cộng sản cái gì nó thắng là mình bị cho nó kẹt chính trị, chứ không phải là so sánh mà cái khả năng tác chiến. Không, cái đó là đúng rồi, nhưng mà nó kéo dài được cuộc chiến như vậy đấy. Nếu mà không có người miền Nam mà nhốt nó trong nhà nấu cho nó ăn thì làm sao mà nó kéo được dài như thế. Cái chuyện mà hỗ trợ, tại vì người miền Nam cũng hiểu thôi là người ta cũng biết vấn đề. Nhưng mà ngược lại nó vô nó dụ dỗ nó ngọt, nhưng mà đặc biệt tụi nó có một cái là tiên thì cắt cổ, vô mà nó giết trước rồi nó mới tuyên tiền sau. Thì giờ nó vô nó giết tôi một cái rồi nó qua nó nói với cô cậu này thì cũng phải nghe thôi. Tức là nó vừa đánh vừa dụ ngọt. Không phải, nó dọa là tiên là cắt cổ, đầu tiên nó cắt cổ chưa cái cô trước rồi mới nói với gia đình cô là như vậy nó tuyên tiền vậy, thì nghe đâu dám chống đâu. Tức là một bên thì là ép buộc, một bên thì lại cũng như là vừa đánh vừa xoa như bạn nói. Nhưng mà cái cuộc chiến đó, mình đâu bảo vệ dân hết được. Có những ấp xa xôi thì nó vô rồi nó tuyên tiền rồi thì cũng như nhiều khi nó chẳng là cái lính đi hành quân rồi tầm bậy tầm bạ rồi nó bắt gà bắt vịt rồi thì nó lợi dụng nó tuyên tiền. Chứ sự thật là nếu mà người dân thì sống theo chế độ cộng sản thì có nhiều cái trường hợp nó bị kẹt đó, cũng như cái vùng nông thôn mà tụi tôi là lính không bảo vệ an ninh cho đồng bào được. Đó, thì nó vô nó tiền rồi móc nối. Thưa ông, người nói gọn lại đó thì hiện tại bây giờ thì ông không có social security, không có cái gì cả, vậy ông làm sao sống à? Hiện giờ tôi sống với con gái. Dạ vâng. Người con là giúp đỡ nhà ở cũng như là bây giờ ở chung nhà vậy đó. Dạ vâng. Ông có điều gì muốn nói về chiến tranh Việt Nam, về tình người của Việt Nam, về mọi thứ mà chúng tôi chưa hỏi? Ông có điều gì ông muốn nói? Cái chiến tranh Việt Nam mình thì nó bị ảnh hưởng nước ngoài. Dạ, thì bởi vì anh em mình đánh nhau rồi da nó xáo thịt mà. Cái sự thật là không ai biết cái cuộc chiến nó khởi nguồn từ thế nào. Nhưng mà ở trong miền Nam mình á, xin lỗi, nó có một câu á, hồi ở ngoài trại thì cái thằng cán bộ á, nó có nói với tôi là cái chân lý cách mạng mà mấy anh không theo, và anh đi theo mà cũng được bán nước bán dân rồi này kia, giết hại dân. Thì tôi nói dạ, chân lý cách mạng tốt, cái để xanh thôi, chính lỗi tại cán bộ. Nó hỏi tôi tại sao lỗi, tôi nói lỗi là cán bộ không đem chân lý cách mạng đến cho tôi,
Rồi tôi sống ở miền Nam, tôi theo miền Nam, bây giờ nó là cái tụi cộng sản nó vô nó chiếm miền Nam, mình phải cầm súng mình bắn nó, thì tôi theo vậy thôi. Đó rồi bây giờ tôi nói với cô rồi, tôi ở ngoài tại cái miệng tôi là xẹp, tôi nói tôi bị đòn biết là vậy. Bà nói là nói nghe trái tay là tôi cãi. Nhưng mà bây giờ theo ông là người miền Nam đó thì đã nhìn thấy sự thật của chế độ cộng sản chưa? Theo mình bây giờ tôi cũng sau đi ra tù về thì cái lúc đó thì cái chế độ nó còn hà khắc thì ít ai mà dám nói đó. Nhưng mà bây giờ thì mình thấy là về ở ngoài quán cà phê nó chửi tàn nhang hết á. Họ chửi sao? Nó chửi tụi cộng sản này kia, già hồ này kia, nó tùm lum hết á. Thì biết là cái chế độ cộng sản bây giờ nó mất tin tưởng dân, nó mất không có tin tưởng nữa. Thì mình nói trong tương lai thế nào cái chế độ cộng sản này nó cũng phải sụp đổ rồi. Rồi con thấy bây giờ ở bên đó nó chống đối dữ lắm đó, trí thức đồ này kia, cái như là con cái gì cũng viên đó. Còn trẻ học sinh đó mà còn dám đứng lên chống nữa. Thế chân thành cảm ơn ông đã dành thời giờ để mà cho cuộc phỏng vấn hôm nay. Dạ, Ông còn muốn nói gì nữa không ạ? Dạ, thưa không. Dạ vâng.